Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Mác-cô. Đức Giêsu nói với các môn đệ về ngày quang lâm của Người rằng: anh em phải coi chừng, phải tỉnh thức, vì anh em không biết khi nào thời ấy đến. Cũng như người kia chạy phương xa để nhà lại, trao quyền cho các đầy tớ của mình, chỉ định cho mỗi người một việc, và ra lệnh cho người giữ cửa phải canh thức. Vậy anh em phải canh thức, vì anh em không biết khi nào chủ nhà đến, lúc chập tối hay nửa đêm, lúc gà gáy hay rạng sáng. Anh em phải canh thức, kẻo lỡ ra ông chủ đến bất tận, bắt gặp anh em đang ngủ. Điều thầy nói với anh em đây, thầy cũng nói với hết thầy mọi người là phải canh thức. Đó là lời Chúa. Tất cả chúng ta đều biết năm 2000 đối với giáo hội Công giáo sẽ là một năm thánh rất trọng đại. Và từ năm 1977 đến 1999 thì Đức Thánh Cha kêu gọi đó là thời gian chuẩn bị trực tiếp. Mỗi một năm có một chủ đề rất lớn. Năm 97 tập trung vào Chúa Giêsu Kitô, năm 98 tập trung vào Chúa Thánh Thần, năm 99 tập trung vào Chúa Cha, và năm Thánh 2000 chúng ta mừng kính Thiên Chúa Ba Ngôi. Thế thì mùa vọng năm nay dĩ nhiên là cộng đoàn chúng ta phải bắt đầu tập trung vào Chúa Giêsu. Adventus, mùa vọng, có nghĩa là mùa Chúa đến, và nói cho rõ hơn là Chúa Giêsu Kitô ngự đến. Ngài đã đến và Ngài sẽ đến. Thế nhưng cái quá khứ và cái tương lai đó, tôi tưởng nó dễ làm cho chúng ta cảm thấy mơ hồ. Ngài đã đến 2000 năm rồi, thấy nó xa xôi lắm. Ngài sẽ đến, Ngài tận thế xong là xa vời. Và chính vì thế nó không có đánh động được vào cái mối quan tâm của chúng ta. Cho nên tôi đề nghị với anh chị em là chúng ta để ý tới cái chiều kích hiện tại của mầu nhiệm Chúa đến. Chúa đang đến. Nói một cách khác, cái mầu nhiệm nhập thể phải được hiện tại hóa ở trong cuộc sống của mỗi một người chúng ta. Và làm sao để khuôn mặt của Chúa Giêsu Kitô được nên hình, nên dạng trong cuộc sống mỗi người chúng ta. Đó là cái chủ đề mà tôi đề nghị với anh chị em trong suốt mùa vọng này. Và có lẽ có đi giảng ở nhà thờ nào tôi cũng sẽ tập trung vào đấy thôi. Nhằm cái mục đích là làm sao để khuôn mặt của Chúa Giêsu được nên hình, nên dạng trong chúng ta. Thì lời mời gọi của Chủ nhật thứ nhất mùa vọng là anh em hãy tỉnh thức. Tại sao vậy? Ở trong câu chuyện tin mừng hôm nay, Chúa Giêsu dùng một cái hình ảnh ông chủ nhà đi phương xa, trao nhà cửa quyền hành lại cho các đầy tớ. Một ngôi nhà vắng chủ. Và ông chủ đấy có thể trở về bất ngờ vào cái lúc mà không ai biết. Thế nhưng tôi thấy những thời điểm mà Chúa Giêsu dùng trong câu chuyện về ông chủ trở về đó, lúc chập tối, nửa đêm, gà gáy hay là hửng sáng, anh chị em để ý coi, nó toàn thuộc về ban đêm không à. Ban đêm thì nó mới bất ngờ bởi vì ta đang ngủ mà. Nhưng mà chính cái hình ảnh Chúa Giêsu dùng đó gợi ý cho tôi suy nghĩ về cuộc sống ngày hôm nay. Cái thế giới mà chúng ta đang sống hôm nay nó giống như một ngôi nhà vắng chủ, một thế giới vắng bóng Thiên Chúa. Thiên Chúa là chủ của trái đất này, nhưng mà xem chừng ra Ngài vắng bóng. Ngài trao quyền hành lại cho các đầy tớ của mình điều hành trái đất này. Đến một lúc nào đó, người ta có cảm tưởng người ta là chủ tất cả, chứ không phải Chúa là chủ. Cho nên ở trong thần học ngày xưa của Công giáo chúng ta
nói đến cái thiên nhiên này giống như là vestigia Dei, như là cái dấu vết của Thiên Chúa, như là những cái dấu chân trên cát, để khi người ta nhìn thấy cái dấu chân ấy, người ta biết rằng có một người nào đó đã đi qua. Cho nên tôi nhìn thiên nhiên, tôi cũng khám phá ra đấng Thiên Chúa vô hình. Thế nhưng mà ngày hôm nay, con người ta đang biến đổi thiên nhiên theo sở thích của mình. Và vì vậy, khi người ta nhìn thiên nhiên, người ta chả thấy đâu là cái dấu vết của Thiên Chúa, mà chỉ thấy dấu vết của con người, dấu vết của trí thông minh, dấu vết của quyền lực, dấu vết của sự toàn năng nhân loại. Một thế giới vắng bóng Thiên Chúa. Một thế giới vắng bóng Thiên Chúa còn có nghĩa là một thế giới vắng bóng những giá trị của Thiên Chúa. Cái cảm thức linh thánh nó không còn. Cái tình yêu thương, lẽ công bằng mà Thiên Chúa đòi hỏi xem chừng ra cũng lu mờ lắm, nó vắng bóng. Và khi mà Thiên Chúa vắng bóng, cái giá trị của Thiên Chúa vắng bóng, thì thay vào đó thế giới bị đêm tối phủ đầy. Cái cảm thức linh thánh mà không còn nữa, có nghĩa là một cái cảm thức về mối liên hệ của chúng ta với Thiên Chúa đó, nó không còn, thì cái cảm thức tội lỗi nó cũng bị xóa mờ. Cho nên anh chị em mới hiểu tại sao Đức Giáo Hoàng Pio thứ 12 nói là cái tội lớn nhất của thời đại chúng ta không phải là tội này hay là tội kia, mà là cái chỗ này, đánh mất cảm thức về tội lỗi. Không còn cái cảm thức về tội lỗi nữa, là mình cứ phạm tội một cách thoải mái mà vẫn thấy lương tâm tôi nó bình an lắm, chẳng có gì. Một thế giới bị đêm tối phủ đầy. Chính trong cái thế giới đấy mà chúng ta phải để cho Chúa Giêsu được nên hình nên dạng trong cách suy nghĩ của mình, trong lối sống của mình. Và như vậy phải tỉnh thức. Tỉnh thức ở đây đó là tỉnh thức trước những cái nguy cơ có thể làm mờ nhạt cái hình ảnh của Chúa Giêsu trong cuộc sống của chúng ta. Tôi nhớ lại một cái câu chuyện ở trong sách nhà Phật. Chuyện kể về một anh thanh niên, anh ta nuôi một cái ước vọng được trở thành một kiếm khách nổi tiếng của Nhật Bản. Thì người ta mới giới thiệu cho anh, cho nên anh leo lên đến tận đỉnh núi để anh tìm một vị sư nổi tiếng về kiếm thuật. Anh ta lên tới nơi thì vị sư bằng lòng chấp nhận dạy kiếm thuật cho anh, nhưng mà chả thấy ông ấy dạy gì cả. Tối ngày toàn là đi xách nước với lại quét sân chùa. Được mấy tháng rồi ông ấy chán quá, ông lên ông nhắc lại thầy là con đến đây để học kiếm chứ không phải để quét nhà. Thầy bảo thì cứ làm tiếp đi. Lại thêm mấy tháng nữa. Cho nên lúc mà anh chán quá sức, ông khăn gói quả biếc, ông ấy xin xuống núi thôi. Thì ông thầy mới khuyên là thôi ở lại đây thêm một thời gian nữa. Và bắt đầu từ hôm đấy, bất ngờ anh ta đang nấu cơm ở dưới bếp thì một lưỡi kiếm đâm thẳng vào cổ. Cứ bình thường là chết rồi. Đến hôm sau, anh ta đang quét sân chùa, lại một lưỡi kiếm đâm thẳng vào. Cứ bình thường thì chết rồi. May mà toàn là kiếm gỗ. Nhưng mà từ đó trở đi nó đặt anh học trò ở trong một cái trạng thái là lúc nào cũng phải tỉnh hết ấy. Bởi vì ông thầy ông ấy tấn công từ mọi phía, trong mọi lúc, ở mọi nơi. Và chính cái thái độ tỉnh thức như vậy nó làm cho anh ta dần dần rất nhạy bén và trở thành một kiếm khách đại tài của Nhật Bản. Thưa anh chị em, dĩ nhiên là những câu chuyện tôn giáo như thế không phải kể cho nó vui, và cũng không phải chỉ dạy một bài học tâm lý. Nhưng tôi đọc được trong cái câu chuyện đó cái ý nghĩa của đời sống tinh thần, của đời sống tâm linh. Chúng ta muốn để cho Chúa Giêsu nên hình nên dạng trong cuộc đời của mình, nhưng trong thực tế như Thánh Phêrô diễn tả, ma quỷ như sư tử lượn quanh tìm mồi cắn xé. Khuôn mặt của Chúa Giêsu trong chúng ta bị tấn công từng giây từng phút, mọi nơi mọi lúc. Bởi vì cái sâu xa nhất của các cơn cám dỗ nó không phải là cái ngoại cảnh,
mà nó là nội tâm, là tư tưởng của chúng ta. Cho nên mọi nơi mọi lúc, chính vì vậy mà phải tỉnh thức ghê lắm. Tỉnh thức để có thể cảnh giác trước những nguy cơ nó làm xói mòn cái hình ảnh của Chúa Giêsu nơi mình. Tỉnh thức còn có nghĩa là phải tỉnh để có thể nghe được cái tiếng gọi rất thầm kín của Thiên Chúa trong cuộc đời. Trong sách Khải Huyền, Chúa nói: này, ta đứng ngoài cửa mà gõ, ai nghe tiếng gõ cửa, mở cửa cho ta vào, ta sẽ vào và dùng bữa với người đấy. Chúa gõ cửa, nhưng mà anh chị em và tôi không nghe, bởi vì mình quá ồn ào chẳng hạn. Tôi nhớ lại một bài báo cách đây ít lâu, trong đó nhạc sĩ Trịnh Công Sơn có chia sẻ với bạn đọc về cái cảm hứng sáng tạo của anh khi viết các ca khúc. Anh có lấy một cái ví dụ là khi anh viết một cái bài hát: một hôm thấy ta là lá cỏ, ngồi hát ca rất tự do. Anh bảo rằng anh viết cái bài hát đó chịu ảnh hưởng của Albert Camus, một nhà văn Pháp. Ở trong cái cuốn Notes d'Algérie, ông ta có ghi lại cái tiếng chó sủa, một cái tiếng chó sủa mà đối với chúng ta rất quen thuộc, nhưng mà Camus lại khám phá ra trong tiếng chó sủa đó một cái gì rất độc đáo. Cái chia sẻ của Trịnh Công Sơn khiến tôi lại nhớ về Nhất Hạnh. Nhất Hạnh cũng có một lần nhắc tới Albert Camus trong một cái tác phẩm khác, khi mà nhà văn mô tả về một tử tội chờ đưa ra pháp trường. Và trong cái đêm cuối cùng đấy, nhìn xuyên qua khung cửa sổ của nhà tù, anh ta thấy ánh trăng. Cái ánh trăng mà bao nhiêu lần anh ta đã thấy ở trong cuộc đời, nhưng mà thấy mà hóa ra không thấy. Hôm nay anh ta mới thấy được cái ánh trăng đó với tất cả cái vẻ đẹp, với tất cả cái ý nghĩa của nó. Hóa ra vậy, thưa anh chị em, những thực tại trong cuộc sống mà chúng ta coi là rất đỗi bình thường, nó quen thuộc, nó không còn một cái gì để khám phá, thì đối với một người tỉnh thức ấy, một người giác ngộ, người ta vẫn khám phá một cái chiều sâu hàm chứa ở bên trong. Cũng vậy, tôi tưởng rằng Thiên Chúa có thể lên tiếng kêu gọi chúng ta xuyên qua những cái gì rất đỗi bình thường của cuộc sống, nhưng mà ta không nghe, quen quá, không khám phá ra được cái gì. Cho nên không những chỉ tỉnh thức trước những nguy cơ, mà còn tỉnh thức trước tiếng gọi thầm kín của Thiên Chúa, để cho khuôn mặt của Chúa Giêsu có thể ghi dấu ấn trong cách suy nghĩ, cách ứng xử và lối sống của mình. Những điều tôi thưa với anh chị em có thể là cái suy nghĩ nó hơi xa vời, nhưng nó được đúc kết lại trong một thái độ sống rất cụ thể mà hôm nay Chúa Giêsu đề nghị với mình, đó là bổn phận. Bổn phận. Ông chủ chạy đi phương xa, giao nhà cửa lại cho các tôi tớ và chỉ định mỗi một người có một nhiệm vụ. Ông chủ trở về lúc nào không cần biết, nhưng mà điều quan trọng nhất là anh chu toàn cái nhiệm vụ của anh đã được giao phó. Và khi anh chu toàn cái nhiệm vụ đó thì dù ông ấy có trở về lúc nào đi nữa, không có gì đáng sợ. Đối với anh chị em và tôi cũng thế. Mỗi người chúng ta lại không có một bổn phận nào. Cái bổn phận căn bản của tất cả chúng ta là bổn phận làm người và làm Kitô hữu cho nó xứng đáng. Và trên cái nền tảng bổn phận đấy, nó còn có cái bổn phận vợ chồng, cha mẹ, nghề nghiệp. Đối với tôi, bổn phận là linh mục. Sống cái bổn phận đó cho nó trọn vẹn. Đấy là sống cái thái độ tỉnh thức một cách cụ thể. Nói thì có vẻ đơn giản vậy, chứ trong thực tế tôi nghĩ không dễ đâu. Tôi cứ dựa vào kinh nghiệm bản thân của mình làm linh mục chẳng hạn. Một cái chuyện rất là đơn giản là đọc sách nguyện thôi. Mỗi một ngày đọc sách nguyện. Kinh sáng, kinh sách, kinh trưa, kinh chiều, kinh tối. Ngày nào cũng như ngày nào, cứ đọc đủ các giờ kinh đấy. Cái việc rất là đơn giản. Nhưng mà thưa thật với anh chị em, có trung thành hàng ngày được không? Đấy là vấn đề. Đấy là vấn đề.
hay là dâng lễ chẳng hạn. Mỗi một ngày chu toàn cái bổn phận dâng lễ với tất cả sự sốt sắng, với tất cả đức tin, với tất cả tình yêu, không dễ. Từ cái kinh nghiệm bản thân của mình, tôi nghĩ đối với anh chị em cũng không dễ. Sống một cái bổn phận của người vợ, người chồng, người cha, người mẹ, cái bổn phận nghề nghiệp không dễ. Nó đòi hỏi nơi chúng ta một tình yêu. Một tình yêu không được lượng giá bằng cảm tính, nhưng được lượng giá bằng sự trung tín. Một tình yêu với nỗ lực của ý chí. Cho nên khi ta cố gắng mà chu toàn cái bổn phận như thế, thực sự thì đấy chính là sống thái độ tình thương một cách cụ thể và có thể đón nhận Chúa đến với mình bất cứ lúc nào. Cho nên với Chủ nhật thứ nhất mùa vọng hôm nay, tôi tưởng là cộng đoàn chúng ta cùng với nhau chọn lựa một thái độ sống cụ thể như vậy, để đặc biệt trong mùa vọng này, mỗi chúng ta trở về với bổn phận Chúa đã giao phó cho mình và cố gắng chu toàn cái bổn phận đó một cách thật tốt đẹp. Đó là sống cái thái độ tỉnh thức mà Chúa Giêsu và giáo hội đòi hỏi chúng ta. Lễ TV trân trọng cảm ơn